tím khá là nhiều này. Khứ.
Lên tím khá là nhiều này. Tím này còn đen nữa này, chấm bi này, độc tố khá là nhiều này. Vừa hàn khí. Rồi. Bỏ cửa nhiều lắm mà mở. Ngồi đây. Nào, uống. Sao? Cảm thấy thế nào? Làm xong cảm thấy thế nào? Thoải mái hơn ạ. Thoải mái hơn, nhẹ hẳn người chưa? Vâng. Cái điểm bó cơ nó mềm hết rồi này. Nhưng có vấn đề khá nghiêm trọng này. Cái tình trạng cái dấu rác hơi em này, nó lên màu khá đậm nhé. Đặc biệt là cái phần thận gan này, với tỉ vị này. Đấy, nó lên màu khá đậm. Xong kèm theo đó là nó còn có những cái chấm đen. Đấy chứng tỏ trong cơ thể mình có nhiều độc tố. Một phần là có thể là do mình ăn uống. Đấy, thứ hai là nó do là phần thận gan mình nó lọc kém. Đấy, thì bây giờ mình cần ăn uống sạch sẽ lại. Ăn uống lean hơn, ăn uống kiểu clean hơn đấy. Xong rồi uống những cái liên quan đến bổ thận, bổ gan vào để cho cơ thể mình nó đào thải tốt hơn. Đấy nhá. Còn một vài cái điểm bó cơ em lên này cũng lên khá là nhiều. Bó cơ khá là nhiều, hàn khí trong người khá là nhiều. Đấy, sau giờ làm xong bây giờ này, thân nhiệt em ấm lên khá là nhiều rồi nhá. Đấy, thế là tốt rồi. Ok. Đấy. Sau khi rác hơi xong em nhé, thì 8 tiếng sau mình mới được tắm. Đấy, kiêng nước, kiêng gió, mặc quần áo kín cho anh nhé. Tránh tình trạng nó nhiễm ngược vào. Vì sau khi rác hơi xong cái lỗ chân lông nó mở ra này, nó rất dễ bị nhiễm ngược lại mình. Anh ơi, trà gì đấy mà ngon thế ạ? Trà đặc biệt bên anh đấy, gọi là trà thảo mộc. Nó dành riêng cho sau khi buổi trị liệu xong mình sẽ uống một tách trà. Đấy, nó sẽ có tác dụng là làm ấm cơ thể, đặc biệt với cái thời tiết lạnh như này. Đấy, đằng nào mình cũng vừa mình bài trừ hàn khí ra thì mình cần uống tách trà vào để làm ấm, đẩy nhiệt vào cơ thể mình thì tốt hơn.
Đấy, thanh nhiệt, giải độc. Đặc biệt là với chị em phụ nữ làm đẹp da cơ. Đấy, Vâng. khá là tốt luôn. Rồi ok của em xong rồi nhá. Em cứ ngồi uống trà đi. Vâng.